I have, as you may remember, occasionally mentioned the symbolism of the cross. Well, one of them, the cross, the intersection of the vertical and horizontal dimension. And that's a useful reminder for your life, so that at any time you don't lose your connectedness with the vertical dimension, which opens up in the present moment. Như mọi người đã biết, tôi nhớ là thỉnh thoảng tôi có đề cập đến biểu tượng của cây thập tự giá. Trên cây thập tự giá này có sự giao nhau, sự cắt ngang của hai chiều, một chiều đứng, vertical dimension, và một chiều ngang, horizontal dimension. Và cái biểu tượng này là một lời nhắc nhở rất tốt cho chúng ta, để bạn luôn luôn không bị đánh mất sự kết nối với chiều đứng đang được mở ra trong phút giây hiện tại. Which we could call the being dimension. In that vertical dimension, you are already whole, complete. There's nothing to add in because that is your essence, the timeless essence of who you are, and that is connected to the source of all life, connected eternally to the source. It is an emanation of the source, whatever name you want to give to what I now call the source, the origin. Chúng ta gọi chiều đứng là chiều kích của hiện hữu. Với chiều đứng này, bạn vốn đã đầy đủ, đã trọn vẹn, đã hoàn hảo, không có gì để thêm vào, bởi vì đó là bản chất chân thật của bạn, là cốt lõi ngoài thời gian của bản thể chúng ta. Chiều đó được kết nối với cội nguồn của sự sống, bất tử và vĩnh hằng. Bạn muốn gọi nó bằng tên gọi gì cũng được, và tôi gọi đó là nguồn, là gốc rễ nguyên thủy của sự sống. So that is your connectedness to source, and that is your oneness with the source. Only be found in the vertical dimension, which we can also call the being dimension. It opens up when you become present. There is no matter how long, cessation of the stream of thinking, and a space opens up, an inner spaciousness. Sự kết nối của bạn với cội nguồn của hiện hữu và tính nhất thể của bạn với cội nguồn này chỉ được thấy nơi chiều đứng, mà chúng ta cũng có thể gọi là chiều của hiện hữu. Chiều này khai mở khi chúng ta có mặt trong giây phút hiện tại. Dù cho dòng suy tư có xuất hiện hay không xuất hiện cũng không thành vấn đề. Và chiều đứng nó mở ra một không gian rộng thoáng bên trong. And in that, you realize the depth of who you are, but there is no conceptual realization. There is only a silent knowing, a silent realization of the being that you are, the presence that you are. Vertical. Và trong không gian đó, bạn sẽ nhận ra chiều sâu của bản thể mình. Không phải là sự nhận biết mang tính khái niệm, mà là một cái biết yên lặng của bản thể. Và trong chiều đứng ấy là sự thuần tịnh
của hiện hữu của chúng ta. The horizontal dimension is the dimension, we could call it the doing. It includes thinking, because thinking is a kind of doing also. So the moment you move into thinking, you're in the horizontal dimension. And then doing, also thinking, then becomes doing. You do something. In order to do something, immediately time needs to come in. You need time. Even whatever you do, you need time. Even to make a cup of tea, you need time to make it. Any doing, thinking also requires time. So time comes in. That's part of the horizontal dimension. Còn chiều ngang là chiều mà chúng ta có thể gọi là chiều động, chiều của hành động, doing dimension. Nó bao gồm cả suy tư, vì suy tư cũng là một dạng của làm, một loại hành động. Vì vậy, khi bạn đi vào suy nghĩ, bạn đã ở trong chiều ngang. Việc làm và suy nghĩ trở thành hành động, gọi là thân hành hay ý hành. Để làm một việc gì đó thì ngay lập tức thời gian cần đến. Bạn cần thời gian cho bất cứ công việc gì. Ngay cả pha một tách trà, bạn cũng cần đến thời gian để pha nó. Bất cứ hành động nào, kể cả suy nghĩ, chúng ta đều cần đến thời gian, vì đó là một phần của chiều ngang. And you need time there. Time is has the two polarities. The time, it on the one hand, it enables you to grow, it enables you to evolve here in this dimension, but to acquire new knowledge, new experiences, to try things out. As a person, you can become more mature, you can acquire more knowledge, but if there's a continuous lack of vertical, then the limitations of the person will increase as the older you get. You realize that whatever you achieve on the horizontal dimension has enormous limitations, and these are ultimately never fulfilling. Ở thời gian bao giờ cũng có hai cực. Một đằng nó làm cho bạn trưởng thành, làm cho bạn thăng tiến trong chiều này, để bạn có thêm những hiểu biết mới, những kinh nghiệm mới. Bạn thể nghiệm được mọi chuyện trong đời sống của một con người. Bạn trở nên chín chắn, già dặn hơn. Nhưng nếu không có sự hiện hữu liên tục của chiều đứng, thì sự giới hạn của kiếp người sẽ gia tăng. Bạn càng có tuổi hơn, bạn càng hiểu rằng bất cứ những gì mình đạt được trong chiều ngang của thời gian đều giới hạn vô cùng, vì chúng không bao giờ cho ta một cảm giác viên mãn đầy đủ được. But it's not to be denied. You need you need the horizontal also, and you need to give it. You need to honor it. You can't just say, "Okay, I'm not going to be bothered with anything anymore, because it's all future." No, nothing. Just leave me alone. I just want the vertical. Then the horizontal dimension will make demands upon you, and if you don't challenge yourself, it will challenge you. And even if you challenge yourself, it will still challenge you. Nhưng chúng ta không thể phủ nhận chiều thời gian này. Chúng ta ở đây đều cần đến chiều ngang, và bạn cần phải trân trọng chiều ngang đó. Và chúng ta có thể nói rằng, ok, tôi sẽ không bận tâm gì đến mọi chuyện nữa. Đó là chuyện của tương lai. Chẳng là gì cả. Hãy để tôi yên. Tôi chỉ muốn chiều đứng thôi. Và như vậy thì chiều ngang tôi đã nói đến sẽ làm khó bạn. Nếu bạn không tự thử thách mình,
thì nó sẽ thử thách bạn. Và dù cho bạn có tự thử thách mình đi nữa thì nó vẫn thử thách bạn. So that's these dimensions. The art of living is to bring the two together, so that when you're engaged in thinking and doing, you don't completely lose yourself in the thinking and doing. And then you give an importance to the world, an absolute importance to the things of the world, including your possessions and your achievements, and whatever it may be, the economic situation. You give an excessive importance to the things of this world, and then this world will consume you, and you will lose yourself in it. And that's a terrible fate. Vì vậy, nghệ thuật sống là sự kết hợp giữa hai chiều này. Để khi bạn cần đến suy tư và hành động, bạn sẽ không bị đánh mất hoàn toàn bản thân mình trong những suy tư và hành động đó. Nếu chúng ta quá quan trọng cho thế gian một sự quan trọng tuyệt đối cho những chuyện đời thường, bao gồm bất cứ gì như tài sản, sự thành đạt hay điều kiện kinh tế gì đó, và nếu bạn đặt sự quan trọng quá mức đến những chuyện thường tình như thế này trong đời sống, và như vậy thì thế giới bên ngoài sẽ nuốt mất bạn. Bạn đã đánh mất mình trong đó, và thật khủng khiếp nếu chúng ta có một số phận như thế.